Đỗ Mỹ Linh ra mắt gia đình bầu hiện, ngày làm dâu hào môn đang đến gần. Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh xuất hiện trong bữa cơm thân mật nhà bầu hiện, có vẻ như người đẹp khá được lòng nhà chồng tin đồn. Thiếu gia Đỗ Quang Vinh, cậu cả nhà bầu hiện vừa chia sẻ khoảnh khắc dùng bữa thân mật, đã lâu lắm rồi, anh chú thích. Tuy nhiên thì điều khiến cư dân mạng chú ý hơn cả là sự xuất hiện của Hoa hậu Việt Nam 2016 Đỗ Mỹ Linh. Người đẹp ăn mặc nhẹ nhàng thoải mái với chiếc đầm cổ yếm màu xanh dương ngọt ngào, nở nụ cười rạng rỡ ngồi trong bữa tiệc của nhà chồng tin đồn dù không ngồi sát bên thiếu gia Đỗ Vinh Quang. Nhìn những khoảnh khắc này, nhiều người cho rằng Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh khá được lòng gia đình bầu hiện. Thậm chí với động thái này, người đẹp chắc suất trở thành nàng dâu hào môn, chuyện về chung một nhà chỉ còn là tương lai gần. Trước đó trên mạng xã hội rầm rộ thông tin Đỗ Mỹ Linh được cậu út nhà bầu hiển cầu hôn lãng mạn khi cả hai cùng xuất hiện ở Đà Nẵng. Nhiều người không khỏi mừng lây vì cuối cùng Hoa hậu Việt Nam 2016 cũng đã yên bề gia thất. Mối quan hệ của cả cặp trai tài gái sắc được nhiều người ủng hộ. Mặc những tin đồn thổi từ công chúng, cả Đỗ Mỹ Linh và thiếu gia Đỗ Vinh Quang thoải mái xuất hiện bên nhau trong những sự kiện lớn nhỏ. Tuy nhiên, cả hai đều giữ thái độ im lặng, không chia sẻ bất kỳ điều gì liên quan đến đời tư. Các fan hâm mộ của cặp đôi đều trông ngóng tới ngày ngắm nhìn nhan sắc kiều diễm của Đỗ Mỹ Linh khi diện váy cưới bước vào lễ đường trong ngày trọng đại. Đỗ Mỹ Linh đăng quang Hoa hậu Việt Nam 2016, hiện tại cô hoạt động song song cả hai lĩnh vực giải trí và biên tập viên truyền hình. Trong khi đó, thiếu gia Đỗ Vinh Quang sở hữu profile vô cùng ấn tượng, anh xuất thân trong gia đình giàu có quyền lực, bầu hiển, bố Đỗ Vinh Quang là tên tuổi có tiếng trong giới tài chính, cung cấp thương vụ đầu tư cho bóng đá nước nhà. Dù tuổi đời còn trẻ nhưng thiếu gia Đỗ Vinh Quang đã nắm giữ nhiều chức vụ quan trọng trong công ty gia đình, nam doanh nhân cũng từng có khoảng thời gian du học trước khi về nước.